Trâm và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Sinh số không quan trọng, cơ bản là đẹp. Em nó đen. Một người con gái của em là vừa cận vừa lùn. Ủa anh giờ chị có vợ có con rồi mà dẫn xuống nhà em chi? Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng son đầu tiên. Xin chào hai em. Sao cái mặt nó giống nhau dữ vậy ta? Mọi người có nhìn thấy hai vợ chồng mặt giống nhau mà. Em có cảm thấy căng thẳng không? Dạ, căng thẳng ạ. Thôi cho một tràng pháo tay đi. Chứ lẽ gì bắt người chưa thể vỗ tay. Rồi, mời em giới thiệu về mình. Em tên là Trần Anh, năm nay em 29 tuổi, là nhân viên văn phòng ạ. Em tên là Lê Môn ạ. Công việc chính của em là làm truyền thông ạ. Hai bạn là ở Hà Nội hay là ở trong thành phố Hồ Chí Minh? Bọn em thì quê ở Nam Định, nhưng mà hai vợ chồng sinh sống trong này cũng được mấy năm rồi ạ. Chắc anh đoán không lầm là hai bạn quen nhau từ ở ngoài. Cái này chắc cho chồng em kể đi ạ. Thế sao? Dạ. Hai em quen nhau trong trường hợp nào? Kể ra thì nó hơi éo le. Thôi giờ mình ngắn gọn vắn tắt. Rồi. Dạ, thực ra thì em đến 29 tuổi em chưa xác định lấy vợ. Nên mẹ thì cứ bắt lấy vợ, cứ giới thiệu người nọ người kia, em chả đồng ý. Thế em gái em ấy bảo là ở trường có cô thì cũng xinh, học hành rồi đang dạy ở trường, nhiều người cua lắm, không ai cua được. Bảo gái ở quê làm gì mà không tán được, mới để anh. Tại vì thực ra ấy là nghe cô ấy hay kể chuyện về anh trai lắm, là cô có một ông anh trai là đang sinh sống ở trong này. Thì em mới tưởng là kể chuyện ông anh cả là cũng phải là có gia đình là sum xê rồi, con cái rồi. Thế xong ăn Tết xong thì đi dậy trở lại á, thì cô mới nói là chiều nay em có ở nhà không? Thì chị dẫn anh chị xuống chơi. Em mới hỏi chứ ủa anh giờ chị có vợ có con rồi mà dẫn xuống nhà em chi? Chị nói là không, anh chị đã có vợ đâu, thì chị dẫn xuống nhà em chơi. Thế là chiều một đoàn quân xuống, tập đoàn. Hai vợ chồng cô chú anh này, xong thêm bạn của anh ấy nữa. Xuống thì cũng ngồi nói chuyện bình thường thôi ạ. Tại vì thực ra dạy cùng trường nhưng mà em mới làm chung việc với cô có mấy tháng thôi ạ. Nhưng mà em như vậy mà bụng không có người theo đuổi, sao mà phải thông qua mai mối? Cái người theo đuổi của em mà thì nói chung là cũng có. Tại vì hồi đó mà ngoài quê mình đi dạy học ấy chị, thì cũng có giá. Tại vì là biên chế nhà nước. Em hồi đó em dạy tiếng Anh ấy, thì cũng nhiều. Mà chưa chọn được. Không ạ, đúng rồi, chưa chọn được. Cái này bố của em á, bố hay nói chứ toàn mấy thằng 7 lẻ ngoài Bắc mình hay gọi là 5 lẻ với 7 lẻ là cái kiểu mà không được đúng rồi ạ, nói chung là tính tình nó không được Thuần cho lắm. hơi người thì hâm hoặc là người thì làm sao đó. Vậy lúc em gặp chồng em thì cái cảm giác em sao? Có phải 5 với 7 không? 5, 7 không? Nói chung là cũng hơn được chút xíu chừng này. 8 à? 8 à? Này là mấy lẻ? 8 luôn, 8 lẻ hả? Hay 9? Chắc 8 đấy ạ. 8. Ấn tượng của em sao? Ngày xưa thì em có cái chỉ tiêu của em là phụ nữ sinh xấu không quan trọng, cơ bản là đẹp. Cơ bản là đẹp. Thế Thế vợ em là đạt chỉ tiêu rồi đó. Không ạ. Em là rất ghét một người con gái của em là vừa cận vừa lùn. Thế thì không may em lại xuống gặp cô này lại vừa lùn vừa cận. Đến ngồi uống nước trà thì đến cuối buổi em cũng chả xác định đến với vợ em bây giờ đâu. Coi như là một cái ấn tượng là đúng là cái tuýp người mà em ghét đúng không? Vâng. Vừa cận vừa lùn. Vâng. Em cũng không có ấn tượng về này lắm gì. Tại sao lại đến với nhau được? Thì em có xác định lấy số điện thoại của cô này đâu. Bạn em đến lúc gần về rồi nó bảo sao mày không lấy số điện thoại của cô giáo đi về liên lạc. Bây giờ nó nói thế mình ngại quá mình lấy số điện thoại. Thế tối về hai thằng cũng uống rượu chén tạc chén thù, nó kích bác thế nhắn tin cho cô này thì cô ấy trả lời. Thế em gặp cô này được một lần nữa, mời đi uống cà phê một lần, rồi một lần đến nhà em ăn cơm, rồi em đi vào trong Nam. Thế rồi bao lâu thì bắt đầu yêu nhau? Tụi em từ lúc quen đến lúc cưới là 5 tháng. Trời ơi, rồi trong 5 tháng đó được bao lâu ở gần nhau? Nói chung là anh này cũng chịu khó về lắm ạ. Tháng về lần ấy ạ. Coi như được 5 lần về. Một lần em về thì chắc khoảng từ 5 đến 7 ngày. 7 ngày Có gặp nghĩa là nhau 7 ngày gặp đi, 5, 7, 35, 35 lần gặp chút. Vâng, ngày nào giờ 35 lần gặp. Rồi gặp nhau làm gì? Không ai gặp nhau là thường là dẫn nhau đi đâu? 35 lần thì nó phải có sự thay đổi chứ đúng không? 35 lần, không lẽ lần nào cũng như lần nấy? Uống cà phê rồi nắm tay rồi nhắn số tin. em nó đen, em đen. Đen hả? Số em đen. Em kể cho anh nghe đi, cái đen nhất của em là cái gì? Em được cái ông ngoại
kèm kinh lắm. Em không làm ăn gì được. Không làm ăn gì được luôn. Em rồi bây giờ cái khoảng cách nó xa như vậy, rồi đã vậy mỗi lần gặp nhau á lại có ông ngoại, đúng chưa? Vậy thì cái năm tháng như vậy là nó quá ngắn khi từ yêu chuyển qua giai đoạn hôn nhân. Vậy lý do gì mà các bạn cưới sớm? Không, em nghĩ là xác định tìm hiểu nhau nó sơ sơ thấy sương sương ổn ổn thôi thì Sơ sương sương cưới thôi. Mà anh nghĩ rằng là cái chuyện mà cưới nhau cũng không khó khăn đó với hai đứa em đúng không? Vâng. Chỉ có khó khăn là cái chuyện là cô giáo chứ. Chỉ có khó khăn là cái chuyện là đi phải về quê hỏi cưới rồi xong rồi. Ơi, có cái khó Cô này là phải là sau khi cưới nhau thì bây giờ em đang công tác ở thành phố Hồ Chí Minh đúng không? Dạ đúng đương rồi ạ. nhiên rồi. Vậy đó. thì em phải bỏ cái công việc giảng dạy và Có ở những ngoài cái sự kia. nghiệp của em á. Dạ đúng rồi. Khi mà tụi em quen nhau á thì nói chung cũng có một chút khó khăn từ phía gia đình của em thôi. Tại vì là anh ở xa quá mà hồi đấy em thì công việc ổn định ở ngoài Bắc rồi ấy. Thì bố em ấy bảo về chứ là ở xa quá, lại làm bên truyền thông á, là cứ đi đây đi đó nhiều rồi là sợ là quen cô này quen cô khác, sợ tính nghệ sĩ. Xong rồi em cũng lơ đi, em kệ, em cũng không phản đối luôn mà em cũng không nói gì hết. Thì dần một thời gian rồi cũng xuôi dần. Có nghĩa là bây giờ là đã đồng ý từ bỏ hết để đi theo chồng vào đây đúng không? Rồi mới tới chừng mà vô đây rồi sống với chồng với một cái thời gian tìm hiểu nhau nó quá ngắn ngủi thì các bạn về sống chung với nhau á, nó phát sinh nhiều mâu thuẫn không? Có bị vỡ mộng về nhau nhiều không? Em nghĩ là cái gì cũng vậy, mình tìm hiểu kỹ quá đâu đôi khi cũng dở. Em nghĩ là vợ em hỏi bây giờ có hiểu hết vợ không, em cũng không. Vẫn chưa hiểu. Thôi giờ cứ hỏi đi, bây giờ về ở chung nhà có thấy vợ mình có những cái tật xấu gì mà nó bung ra không? Xấu ạ. Xấu xấu Cũng xấu đấy ạ. Cậu Bây giờ nào? mình kể từ cái đô nặng xuống cái đô nhẹ đi. Xấu nhẹ nhẹ nhưng vợ em thích ngủ nướng. Ở ngoài Bắc trời lạnh lạnh ngủ đã lắm mà đúng Nhưng mà không? trong này và trong này cũng ngủ nướng, thích ngủ nướng. Ngủ nướng. Có hôm Nhưng mà 9 giờ em sáng chưa dậy. Nhưng mà em phải đi dạy mà. Rồi tiếp tục. Vợ em không biết nấu ăn. Đấy, không biết nấu ăn. Phải, thực ra là ngày xưa em đi học á, nhà em là có 3 chị em gái. Mà những cái việc nhỏ nhỏ là chị em làm Chị hết làm rồi. hết. Xong ngày xưa đi học thì cứ sáng đi học là mẹ chuẩn bị đồ ăn sáng, 12 giờ mới về là có cơm trưa, tối đi đổ học thừa. về là có cơm tối rồi. Thì không có đổ thừa, không có đổ thừa. Lấy chồng rồi là phải Rồi. học. Như biết luộc trứng không? Biết luộc rau không? Dạ bây giờ thì em nấu ăn là cũng Quát rồi đúng không? cũng được rồi ạ. Rồi thế ok rồi, coi như là không biết nấu ăn nè. Rồi. Nấu nướng. Luộc thuốc. Luộc thuốc. Thuốc. Để chồng bảo mình luộc thuốc là coi như là Người trên người thì không luộc thuộm và đồ đạc ở nhà luộc thuộm. Nó nói ví dụ coi, anh về về nhà là đồ quăng tứ tung hay sao? Mua con cái tung mà bại cái nào nhét chỗ đấy. Trời nó không quăng tứ tung mà bại chỗ nào nhét vô nấy. Hết chưa? Còn đấy. Thôi bây giờ tạm thời hết. Tới em. Chồng em thì được cái là cũng như những ông chồng khác ấy, là ham chơi game. rồi chơi game. Mê lắm luôn chị, ngày trước Ông mà nào như ông nào? đúng rồi, Chán hồi ghê trước cơ. hai bên chưa quen biết nhau thì em được nghe sự tích kể lại thôi. Ngày trước nó có mấy cái trò chơi online mà đêm sáng ngủ dậy là cứ đi ăn trộm đồ của nhà người khác trên mạng ấy ạ. Cái chơi hay đây quá. Ông ngày xưa là nông trại vui vẻ với cái gì đó. Xong là anh em mình có chơi. cùng với một anh bạn cùng phòng nữa là hai anh là cứ nhăm nhe buổi sáng là 4 giờ ấy, Phải đi bật đi đồng hồ trộm báo đồ. thức dậy là đi hái trộm đồ người Rồi game rồi gì? game đó. Xong rồi có những cái game mà bán được tiền đó chị. Chơi game mà xong về sau bán đi được mua cái điện thoại. Rồi ôi ghê dữ vậy ha. Vậy là cấp cao Suốt mới ngày ngồi luyện game mà rảnh mà chị, bạn gái không có người Gọi yêu là không kỳ có kỳ gì, đúng không? đi làm về chơi game. Rồi, Mà chơi chơi còn game ham đến cái mức mà quên vợ luôn đấy chứ. ức chế về game lắm đó. Kể quá trời kể. Lừa em vào trong giường ấy chị, xong nửa đêm là thấy vợ ngủ say say là đi ra ngoài ôm máy tính ra ngoài Rồi chơi game chơi. tiếp. Chơi mà đến mức mà hồi bữa em sinh thằng lớn là có mẹ chồng em vào chăm, xong chơi quá bản thân em đã bực rồi mà mẹ em còn bực hơn em luôn. Mẹ em bảo vậy chứ mẹ bỏ công bỏ việc ở nhà, mẹ vào đây mẹ trông cho có mày có thời gian mày đi làm mày nuôi vợ nuôi con mày, chứ mày chơi game như thế này thì mai mẹ về mà mẹ còn thấy mày chơi nữa, mẹ mang máy tính mẹ vứt ra ngoài đường, kể cả 10 mấy triệu một cái máy tính tao cũng mang, tao vứt đi, tao không để cho mày chơi nữa. Xong được một thời gian ngưng sau đến lúc mẹ em về lại chơi tiếp. Có nghĩa là Có nghĩa cuối bây cùng giờ lại là còn vẫn bây giờ còn chơi game. Hiện tại thì đã giảm bớt rồi, bây giờ Dạ chỉ bớt chơi nhưng mà mấy vẫn cái còn trò. đúng không? Rồi Vẫn còn. chơi game. Có gì Rồi. nữa? Bây giờ có ghen không? Vợ Hình xinh như như thế này giờ có hình như ghen không có ghen đó. À không biết ghen. Không biết ghen cũng là một cái tật xấu nữa đúng Rồi. không? Đúng không em? Không Em biết thấy ghen đúng hả? Không phải đâu. Không biết ghen chứ. Sao trời ơi. Ghen mới yêu chứ. Thì ghen gì thì phải tin tưởng nhau. Không, nhưng mà không- Đàn ông mà ghen kỳ lắm. Không ghen không có gia vị. Có bữa em cũng hỏi là hình như anh không biết ghen ấy, là chứ người ta ghen phải là ghen có đẳng cấp, chứ không phải là cái gì cũng ghen. Sao mà là ghen là đẳng cấp? Không ghen vụn vặt ạ. Thế có bao giờ em ghen lớn chưa?
Thì chưa. Thì anh ấy Rồi chỉ em bảo chờ đó đi. lúc nào mà anh dính mắt anh thấy mà tay trong tay với người khác thì coi chừng. Đó thì đó là ghen lớn đó, em cứ chờ và em phải né đi nha. Rồi, ngoài cái không biết ghen ra còn gì nữa không? Ham đọc truyện. Ôi tốt Chuyện tốt online, tốt. chuyện online mà chuyện kiếm hiệp của mấy nghìn chương á. Chứ em bảo là cũng là dính tới game nữa rồi. Rồi, nói chung là thích cái gì đó online. Rồi. Hỏi chồng, vợ có ghen không? Chắc cũng có ghen nên thì Ghen em ngấm thấy là ngầm à? điện thoại hay kiểm tra điện thoại của em chắc là có ghen đấy. Kiểm tra điện thoại là cái là bây giờ anh ấy cũng đang đi học thêm một cái lớp khác ấy, vừa học vừa làm ấy, thì cũng làm bài tập nhóm với nhau. Thế là có cái cô ấy cứ ban ngày không sao, chừng 12 giờ đêm, 1 giờ đêm bắt đầu nhắn tin vào Trong Facebook ạ. Hỏi anh ơi, chồng em cũng ơi, hỏi này nọ kia. Nói chung là em mới hỏi là sao cứ nửa đêm mới nhắn tin, thì kêu là chứ anh đâu biết đâu, thấy nó nhắn thì trả lời thôi chứ có cái gì đâu, toàn có công việc học hành với lại mấy đứa trong nhóm thôi. Thế xong em bảo là trong nhóm thì bên anh đã lập một cái nhóm riêng để chat riêng với nhau rồi, thì sao không vào đấy mà nhắn tin, phải nhắn tin cá nhân làm gì. Thế xong kêu chứ đâu có gì đâu. Xong em mới bảo là thực ra ấy, anh không chủ quan như vậy được, phải đề phòng. Lỡ đâu người ta thấy mình cứ dễ dãi thì người ta tán đến tận nơi sao. Chết á. Chị thấy tay không đeo nhẫn này. Không đeo nhẫn luôn hả? Đau tim. Đau tim. Tại sao lại đau tim? Em mỗi lần đeo nhẫn không hiểu sao nó đau tim. Đeo nhẫn cưới kêu đau tim. Cái tim nó không hợp rồi. Khó thở. Đeo nhẫn vô khó thở. Thương, tội quá. Phải chiều nay dẫn đi bác sĩ khám cái vụ đó. Mà chị hỏi chồng em có lãng mạn không? Hồi đầu thì có chị. Bây giờ là Giờ cũng hết lãng nữa. Hết Bây trong giờ bao lâu nói rồi? chung là cũng Giờ cũng lãng không? Anh quay ra Nó lãng đây. rồi kìa, lãng rồi kìa. Anh quay ra đây đi chứ anh đừng có giấu mặt thế nhá. Bao lâu rồi là chồng em bớt lãng mạn? nói chung là từ hồi em sinh bé sau tới giờ sao ấy, em cũng chả biết nữa. Em buồn không? Em buồn luôn. Nhiều lúc thì cũng buồn nhưng mà cứ đi làm về là đã đón con về rồi chăm con, cái thứ mình cũng không còn thời gian ấy. Nhiều khi hai vợ chồng kêu là ăn cơm sớm đi rồi đi uống cà phê, thế xong đến lúc mà về nhà muộn quá rồi xong thôi khỏi đi luôn. Nhiều cái lãng mạn đó đâu nhất thiết phải đi uống cà phê, ăn kem hay là coi phim đâu. Cái lãng mạn ví dụ như ở trước khi chồng đi làm chồng hôn vợ một cái cũng là lãng mạn vậy. Bao lâu rồi Môn không hôn em? Trước khi đi ngủ hôn một cái. Sáng nay trước khi đi làm là có hôn rồi. Thôi thì lãng mạn phải. quá rồi. Không chị ơi, chị lại còn đòi cái gì nữa? Chắc phải kèm thêm hoa đồng tiền nữa. Ba đồng tiền mà. Rồi bây giờ em mong muốn vợ mình thay đổi điều gì? Em mong muốn là chi tiêu có kế hoạch hơn, gọn gàng hơn chút nữa. Để đối với em thế là đủ. Còn Trần Anh? Bớt đọc truyện đi chút xíu thôi. Thực ra thì cũng chịu khó chăm con lắm, mới lại rất là biết việc ấy chị. Mấy lần em đi sinh là toàn có tự anh chăm em không à, đâu có người đâu. Thế thì quá tuyệt vời rồi. Giờ mong muốn anh thay đổi cái gì? Hay là không cần thay đổi nữa, cứ thế là Cứ được vậy rồi. đi. Nói chung là bớt chơi game đi một chút xíu thôi. Chút bớt đọc truyện lại một chút, đọc 1000 trang, giờ em đọc khoảng 10 trang thôi, 50 mấy trang bỏ. Đó, bây giờ thực ra là chị cứ biết chúc tụi em á là cứ hạnh phúc như thế mãi. Rồi chúc hai em hạnh phúc nha. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Ấn tượng đầu tiên của em về chồng em là rất là ít nói. Tiếp xúc từ từ thì thấy cô này cũng là hồn nhiên, cổ là những gì mà khiếm khuyết em chưa có. Thôi chúng mình quen nhau cho bận chiếu đi anh. Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay gặp gỡ cặp vợ chồng tiếp theo. Mời hai vợ chồng giới thiệu về mình. Em tên là Vũ Thị Thanh Hiền, năm nay em 27 tuổi, hiện là nhân viên văn phòng. Em tên là Phạm Văn 12, năm nay em 28 tuổi, là kỹ sư xây dựng. Xem đó mà sao kỳ vậy ta, sao anh 12 ơi, sao anh nhìn lớn rất nhiều so với lại cô vợ Dạ. bé xíu xíu của anh á. Dạ, cũng có thể đó là cũng là nguồn gốc của thể là sự mâu thuẫn hàng ngày với hai vợ chồng với nhau. Ồ vậy đó hả? Dạ. Trước tiên là xin hỏi cái số 12 này là ý nghĩa gì? Có thể là thứ 12 trong nhà phải không? Dạ không, thật ra nhà em tính tới 14 người con lận. Nhưng mà do ba em thích ông Nguyễn Văn 12 nên đặt tên em là Phạm Văn 12 thôi. Vậy hả? Chứ Dạ. không phải là em là thứ 12 hả? Dạ, đúng rồi. Hai em hãy kể cho anh chị nghe cái ấn tượng đầu tiên của các bạn gặp nhau. Năm 2013, bên công ty em có làm một cái dự án, thì bên chồng em là bên tư vấn giám sát. Thì ấn tượng đầu tiên của em về chồng em là rất là ít nói, trầm tính. Mà sếp em á, thì giao cho em một cái nhiệm vụ, mày phải cua được 12. Nếu mà mày không cua được nó là sếp cho mày về xí nghiệp ngồi. Sứ mệnh ghê. Dạ không, em cũng xin nói rõ hơn là thì lúc đầu gặp vợ em thì em thấy cô này cũng bình thường.
mà tiếp xúc từ từ thì thấy cô này cũng là hồn nhiên, tính tình cũng vui vẻ, và nói chung là cổ là những cái gì mà khiếm khuyết em chưa có. Bởi vậy một buổi cuối tuần em đang ngồi chơi game thì vợ em nhắn tin với một câu là anh ơi anh có rảnh không, em cũng trả lời là rảnh. Vợ em mới nói là thôi chúng mình quen nhau cho bận trước đi anh. Đó. Cái gì? Cho em đính chính một chút. Lúc đầu thì cũng chỉ nghĩ là chơi thôi, thì có xin số điện thoại của sếp để chọn anh này. Thì em mới nói là anh ơi anh rảnh không, thì anh mới nói ừ anh rảnh có gì không em. Cái em mới nói là vậy thôi mình yêu nhau cho bận chút đi anh. Cho bận chút Ôi, nhưng mà 12 nãy kể là nó thiếu cái chữ yêu. Dạ đúng rồi. Đúng không? quen, còn bên đây người ta nói chữ, người ta xài chữ yêu. Cái từ quen với chữ yêu nó khác nhau kỳ lắm nè. Ủa nhưng mà cái lúc đó đó là em đã nhận được cái lệnh của sếp chưa? Dạ chưa, lúc đó cái là lúc mà nhắn tin đó là nhận được lệnh Nói chung là Dạ chủ động chưa. trước. Chưa, đúng Dạ, không? chủ động. dạ lúc đầu chỉ nghĩ là chọc thôi. Có nghĩa là vậy là em có tình cảm rồi đúng không? Dạ, Có một chút để ý rồi đúng không? Dạ đúng rồi, có Cho để nên ý. khi mà sếp giao nhiệm vụ cái là lãnh liền. Dù cái nhiệm vụ nó khó khăn chứ bộ. Nói chung là vẹn cả đôi bên. Dạ. Tất nhiên là của mình, và cái này là vừa lòng ông sếp. Dạ. Sau khi mình nhận được tin nhắn của cô vợ em là qua tuần sau đi làm là chủ động là hẹn vợ em đi ăn đi uống rồi đi chơi. Và cũng từ hôm đó là gần như là ngày nào cũng vậy, em chở vợ em đi chơi mà tới 11, 12 giờ em mới về tới nhà luôn. Ở lúc đó sếp biết không? Dạ không, thời gian mà tụi em quen nhau là giấu, không ai biết hết, là đến gần cưới. Nói chung là Dạ. tình cảm là bí mật luôn, không có thể không có bộc. Ủa nhưng mà ông sếp ông lại đang muốn gài em, cái chuyện mà ông muốn em là phải chiếm được tình cảm anh này thì em phải càng phải chứng tỏ cho ông biết chứ. Em dặn chứ là không có show ra, không thể hiện ra. Nhưng mà lý do Trong tình cảm và công việc đó là hai cái nó tách biệt nhau. cũng như là em biết cái lệnh của sếp cô này luôn. Dạ biết luôn, Biết cái tại lệnh cô nó nói cho em nghe. Bạn này là muốn cái gì ra cái đó, yêu đàng hoàng chứ không phải là chúng tôi vì một cái công việc để mà chúng tôi Tiếp xúc là nhau. giả danh hoặc làm những cái điều như thế này đúng không? Dạ. Nhưng mà giấu sao giấu nổi trời. Dạ đúng, mà ngồi trong dự án thì chung container trong dự án, nhưng mà cái đó là vợ em thì có thể là thể hiện ra, nhưng mà em là trong container em rất là ít nói. Em chỉ chầm lì và em chỉ làm việc thôi, muốn cái gì thì em sẽ nhắn tin với lại vợ em. Tại vì ngồi trong một cái container nhưng mà sếp không phải lúc nào sếp cũng ngồi, chỉ có trưa là sếp ra đó sếp ngồi sếp nghỉ thôi, còn thường thì sếp hay ra ngoài công trình. Mà anh này thì ngồi trong công trình thì mỗi lần không có sếp thì hai tụi em nói chuyện với nhau. Nhưng mà tụi em phải giấu hết chứ không lẽ giấu sếp Không, mà thôi. thường là sếp của cổ ở trong container thì em ở ngoài công trường. Còn lúc mà em ở container thì sếp ở ngoài công trường. Nói chung là không có đồng pha với nhau được. Cái chuyện lén la lén lút này đến bao lâu thì Trong bao lâu? Lén la lén lút tới 2 năm, mà đến Đến khi lúc mà gần cưới. đến ngày cưới. Là lúc đó là ai đòi cưới trước? Tại vì hồi xưa em quen một cái anh đó, hai bên gia đình cũng tới rồi cũng nói chuyện, xong rồi sau đó cái bên kia không im luôn, cái đâm ra là khi anh quen anh này cái em bị ám ảnh, thì em kêu thôi bây giờ đi đăng ký kết hôn đi. Nói chung là đăng ký kết hôn trước khi cưới luôn á chị. có nghĩa là làm thì làm phải có cái giấy Mà để Cái đó là mình bữa đó chắc. là em đang đi làm bình thường, dạ em kêu bắt bằng buộc phải đi ra ngoài vườn, bắt buộc đăng ký xong mới được. Không theo là không chịu cho là không được. mà nếu mà lúc đó em có phản ứng không hay là em đi liền? Không, em hỏi là sổ thẩm gì gấp quá vậy em, cái dạ em nói một hồi em mới suy nghĩ thôi, tại vì đã xác định là quen là cưới rồi thì đăng ký trước hay đăng ký sau cũng như nhau thôi. Bây giờ thôi đi làm vô lòng bà xã luôn. Rồi tới lúc mà đã có giấy đăng ký kết hôn rồi cho đến cái ngày đám cưới của mình anh là liền không? Cách 4 tháng anh. Vậy thì quá ngắn đâu, có đủ để thấy được cái tật xấu của nhau? Nhiều anh. Ồ, nhiều anh. Nhiều. Tôi để ý là tất cả các bà vợ khi đến với vợ chồng son nha, bao giờ khi mà tôi gợi ý câu đó là hình như là hết 9/10 bà là nhiều dữ lắm anh. Không? Đó, và cái phần là phần hay đúng không? Cho anh chàng có tay nó đi. Bây giờ cho anh kể trước đó. Cọc tính, nóng tính, làm biếng, lười, không chia sẻ công việc với vợ. Làm biếng lười là một đó nha. Trời ơi, trời ơi. Cọc tính nóng tính cũng là một luôn đi. Chưa tới 1 phút nữa mà Cho em năm tính double. Bây giờ em có thể kể chi tiết, mình đi vô chi tiết từng cái được không? Cọc tính hay giấu giếm không? Có dính tiền không? Có. Rồi nè, nóng tính nè, Giấu giếm đúng giấu không? giếm. Làm biếng nè, 3 cái. Dạ. Còn em sao? Mấy cái? Vợ em thì có những cái tính đặc thù người phụ nữ là hay càm nào nói nhiều là em không có nói tới rồi. Đúng Rồi. rồi. Còn những cái tính em hay nói là tính là làm gì nó không có làm tới nơi đến chốn mà hay làm để chừng cái bỏ. Tính này cũng còn nít lắm, chuyện nó suy nghĩ đơn giản lắm. Tức là tính mọi thứ lắm, là rất là đơn giản. hồn nhiên lắm thôi. Bởi vì cái gì em nhiều khi á em phân tích một cái vấn đề gì đó cho vợ em mà vợ em nói sao anh mà làm cho em phụ non quá,
làm gì mà suy nghĩ gì mà tùm lum vậy. Với lại là đi siêu thị là thường là mua đồ rất là nhiều về để đó. Ủa chứ em là đàn bà mà em đâu phải đàn ông đâu. Ngay cả cái việc mà đi mua chăn mền gói em nói mua một bộ thôi, thích cũng mua 2 bộ về không để đó, giờ cũng đâu có xài đâu. Bữa đi ngoài đường có mấy cái người bán mấy cái ra ngoài đường á, em mua có 70.000 tấm à. Nó vừa rẻ mà vừa sạch vừa đẹp nữa. Em về mấy bộ cằn nhằn. Mà bị la đó hả? Dạ, bị, có bị, 2 bị cái ba ra la. thôi. Bị ba trẻ la. Cái phòng thì nhỏ mà cái gì cũng đem về để đó thì tha về giống như tha về tổ vậy đó. Tôi hiểu rồi bây giờ Dễ thương một. thôi bây giờ cho anh lớn nói trước đó. Bây giờ mong muốn Ba trẻ, cho ba trẻ nói trước, mặc dù lớn hơn có 1 tuổi à. Bây giờ mong muốn em gái cô vợ bé bỏng của mình thay đổi. Em muốn vợ em là nói chung là cái tính mà càm ràm hay cằn nhằn là từ cái đó là phải thời gian này mới thay đổi được chứ không có sớm một chiều được. Không có đâu, em nặng hơn. Đàn bà con gái là vậy, nó nặng hơn. Với lại là lớn hơn càm làm ràm. cái gì đó một khi đã làm mà phải làm tới chốn luôn, Cái không đó làm được. thì thôi. Với lại là nghĩ chín chắn chút, trẻ coi đôi khi nó dễ thương hồn nhiên nhưng mà đôi khi nó cũng làm cho người kia nó thấy họ không thấy mệt lắm, giống như là năn nỉ hoài à. Anh trên đây anh nói anh năn nỉ với anh ở nhà anh có năn nỉ với em đâu, em giận ngồi đó em ngồi em tức hồi em khóc cái đó em sợ nhất là người gái khóc nữa. Rồi bây giờ bên này em cần bên này thay đổi điều gì? bớt nóng tính, quan tâm vợ, bớt chửi lại. Thiệt không? Dạ có. Nhìn mặt hiền khô vậy á. Mà chửi Nói thầy chung chửi là Long tính em là ít nói mà rất là Dạ cọc không, tính. chửi thẳng anh. chửi em hả? Dạ chửi thẳng em á. Chữ tiếng Đan Mạch đó, chữ Dạ tiếng đúng rồi, Đan Mạch dạ luôn đúng hả? rồi, tiếng Đan Mạch luôn. Xài tiếng Việt cũng xài Đan Mạch luôn hả? Nói chung lúc đó là cái não nghĩ khác mà cái miệng nó nói khác rồi chị ơi. Đó. Thôi đừng biện hộ, ở đây là biện hộ. Chị thấy vậy nè. lại. Tức là trong 2 năm đầu là cái thời điểm mà tụi em phải dung hòa về tính cách để mà có thể ăn đời ở kiếp với nhau. Cho nên là cái năm đầu tiên là cái năm mà vô cùng nhiều những mâu thuẫn, nhiều những cái mà phát sinh làm cho đối phương cảm thấy là nhiều khi cảm giác là mình không thể nào mình có thể gắn bó với nhau được nữa. Đúng không? Dạ, dạ. Chính vì vậy á, mà ở cái năm đầu tiên này, nhất là lúc mà chưa có con đó ha, Dạ. là cố gắng là cái tôi của mình dẹp bớt đi. Nếu mà thực sự là yêu nhau thì mình phải giống như là hòa hợp á, để cho nó thành một khối. Rồi sau khi cái việc mà tụi em đã đạt được rồi, có nghĩa là smooth lại với nhau rồi đó ha, là sẽ đến một cái lần thứ nhì nữa là có em bé. Có em bé thì lại phải mất 1 năm cho đến 1 năm rưỡi nữa để tiếp tục dung hòa cái chuyện đó. Nói chung các cặp vợ chồng qua được 2 năm đến 3 năm đầu tiên trong cuộc đời thì tụi em sẽ gọi là dắt tay nhau mà đi đến cuối cuộc đời thì cái xác suất đó nó nhiều hơn, nó gần hơn. Cái đó là kinh nghiệm đi trước rồi chị truyền lại thôi. 6 tháng nữa thì em được rồi. Được rồi, ok. Nha em, cho nên bây giờ chị thấy nè, em bỏ chữ thề đi. Nói chung là bây giờ là em giảm rất là nhiều rồi. Bây giờ mà lúc này em nóng quá là em bỏ em đi ra ngoài đi chỗ khác, em không có nói nữa. Chứ biết sao mình ở ngoài đường mình bị thiên hạ chửi. Kỳ đó. Mình còn thấy chịu không nổi, chứ đừng nói chi cái người mình thương yêu, đúng không em? Chửi chịu không nổi đâu. Bỏ cái đó đi. Nhớ nghe, đừng chửi thề nghe. Mỗi lần mà chạy ngoài không kịp nữa nhớ. Rồi, em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại Shin House Spa và Cosmetic trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex trị giá 3 triệu 500 ngàn đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ vali kéo và túi xách du lịch thương hiệu Miti trị giá 1 triệu 598 ngàn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chua đồi kèm theo cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các em quay lưng lại và nghe kỹ câu hỏi. Chồng của bạn ghét ăn món gì nhất? Rồi để coi. Quay qua 1, 2, 3 quay qua. Ăn chua, đồ ăn chua. Rồi còn bên đây. Còn bên này chè. Chè với chè. Như vậy là vợ chồng của bạn Môn và bạn Anh là sẽ được quyền ưu tiên chọn 1 trong 4 mà. Màu gì? Màu đỏ. Còn bên này 12. Dạ. Cho vợ em chọn luôn. Màu xanh. Rồi màu xanh. Mời các cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên thùng quà. Nhưng mà tôi và chị Vân sẽ mở trước. Đếm nào. 1, 2, 3. Rồi mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở lên nào. 1, 2, 3. Wow.
Như vậy là khán giả của chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một phần thưởng để khi xem chương trình Vợ Chồng Son số này. Đó chính là chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Vân. Biết đâu chừng chúng ta sẽ may mắn nhận được một bộ sản phẩm sữa ông chúa Biflex trị giá 3.500.000 đồng. Câu hỏi đấy là gì chị ơi? Câu hỏi đấy là câu 1. Gì vậy? Cặp vợ chồng thứ nhất quen nhau như thế nào? A. Gia đình mai mối. B. Quen nhau trên mạng. Và C. Bạn bè giới thiệu. Và câu thứ hai, bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình. Biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà sữa ông chúa viên nang Biflex trị giá 3.500.000 đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Quý vị có thể xem lại chương trình các chương trình Vợ Chồng Son đã phát trên kênh YouTube MCV Media. Và chắc chắn là chúng ta sẽ phải gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.